Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của Điện Lạnh Machi. Hôm nay mình lại tiếp tục làm video clip để hướng dẫn các bạn sửa chữa một cái lò vi sóng, một cái thiết bị mà chúng ta khá là quen thuộc trong mỗi gia đình, và cũng là một cái sản phẩm mà góp phần tăng thêm lượng công việc cho anh em thợ điện lạnh chúng ta. Thế thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn là chúng ta sẽ kiểm tra nhanh và sửa chữa một cái lò vi sóng, để cho anh em nào mà chúng ta mới bước chân vào nghề cũng như là còn chưa nắm vững về cái lò vi sóng như nào thì anh em ta tham khảo thêm, để khi mà chúng ta đi làm mà gặp phải thì chúng ta sẽ sửa chữa cho khách hàng, cũng như là chúng ta tăng thêm một phần lượng công việc. Đặc biệt là về mùa đông thì anh em ta thường là điện lạnh thì thường sẽ lượng công việc sẽ giảm sút. Chính vì thế mà chúng ta biết sửa chữa những cái sản phẩm, những thiết bị quen thuộc như này thì cũng là phần góp thêm cái phần công việc cho anh em chúng ta mỗi khi chúng ta vào mùa đông. Rồi, sau đây mình sẽ tiến hành cắm điện vào và kiểm tra xem máy bị hư hỏng như nào các bạn nhé. Rồi chúng ta sẽ tiến hành cắm điện. Máy không lên nguồn các bạn ạ. Thông thường lò vi sóng thì khi chúng ta cắm điện vào thường nó sẽ có cái màn hình số sẽ sáng, và chúng ta mở cửa ra là gì? Bóng đèn phải sáng. Đây chúng ta thấy là bóng đèn không sáng, và bảng điều khiển là chúng ta bấm là không có tác dụng gì. Thông thường đối với lò vi sóng mà bảng điều khiển điện tử như này, chúng ta cắm điện vào thì cấp điện cho nó cái thì cái màn hình này nó sẽ sáng lên luôn, và chúng ta mở cửa ra là cái đèn ở trong cái khoang chứa đồ nó phải sáng. Rồi chúng ta sẽ, ở đây thì mình đã tháo vỏ sẵn rồi, để không mất thời gian quay clip thì mình đã tháo vỏ sẵn. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đo điện. Chúng ta sẽ đo điện là 220. Ở đây thì chúng ta có thấy là phích cắm vào đây. Chúng ta sẽ đo gì? Chúng ta sẽ đo cái điện áp 220 vào tại vị trí này. Rồi các bạn thấy là gì? Đã có hai điện 220 vào đây. Rồi tiếp theo thì chúng ta sẽ đo cái điện áp 220 cấp vào bộ mạch. Điện áp cấp vào mạch điện thì gồm có dây xanh, dây nâu là hai dây cấp điện. Còn cái dây này là dây cấp cho gì? Vàng là cấp cho cái motor quay đĩa. Thì chúng ta sẽ đo cái điện áp dây xanh nâu này, xem đã có 220 chạy vào bộ mạch chưa. Rồi các bạn nhìn đồng hồ là chúng ta đo vào là gì? Đã có điện áp 220V. Đó. Rồi như vậy là đã có điện áp chạy vào đến mạch điện mà mạch điện không làm việc. Như vậy là chúng ta kết luận là gì? Chúng ta kết luận là hư hỏng mạch điện các bạn nhé. Mình vừa làm vừa quay một tay nên hơi khó. Đó, ok. Đó. Đó, các bạn nhìn đồng hồ là chúng ta có điện áp 220 vào bo mạch. Mạch điện không làm việc. Vậy thì sau đây mình sẽ tháo cái mạch điện ra ngoài. Chúng ta sẽ kiểm tra cho nó dễ, để trong này chúng ta làm rất là khó. Rồi, lát nữa thì sau khi sửa xong mạch điện thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách chúng ta kiểm tra nhanh từng cái linh kiện trong cái mạch lò vi sóng, kiểm tra cái đèn cao tần rồi các thiết bị ở đây như thế nào. Thì lát nữa sửa xong bo mạch mình sẽ hướng dẫn các bạn là cách chúng ta kiểm tra từng linh kiện một. Nhân tiện cái việc chúng ta sửa thì mình sẽ hướng dẫn các bạn luôn. Rồi mình sẽ tháo mạch điện ra ngoài, các bạn chờ mình trước. Rồi sau khi mình đã tháo cái bo mạch điều khiển của cái lò vi sóng ra ngoài thì sau đây chúng ta sẽ tiến hành cấp điện vào, và chúng ta sẽ kiểm tra cái phần mà cái phím bấm này thì các bạn chúng ta có thể tháo ra ngoài, tạm thời bệnh mất nguồn chúng ta có thể tháo ra ngoài, chúng ta sẽ kết nối vào sau. Rồi sau đây chúng ta sẽ cấp nguồn vào hai cái ở cái rắc ba chân này, chúng ta sẽ thấy người ta ghi chữ N và L ở đây. Thì người ta đã ghi chữ NL ở đây rồi. Thì chúng ta sẽ cấp nguồn vào hai cái chân này của nó. Rồi trước khi cấp nguồn thì chúng ta sẽ nhìn qua mạch điện một chút, chúng ta xem là chân nào là chân
nguồn vào nguồn ra của nó để chúng ta sẽ lần mạch trước. Ở đây thì nó có hai con tụ lọc gì 300V đầu vào, thì các bạn sẽ nhìn thấy ở đây là có hai con. Thì ở đây người ta sẽ dùng con là 4,7 mm 450V này, thì người ta sẽ mắc song song hai con này với nhau để nhằm mục đích là hai con này mắc song song 4,7 mm thì sẽ là 9,4 mm, tương đương với một con tụ 10 mm. Đó, thì người ta sẽ mắc hai con mắc song song với nhau. Còn mắc nối tiếp thì giảm chỉ số các bạn nhé. Còn mắc song song thì chúng ta sẽ gì? Cộng chỉ số. Ví dụ 4,7 mắc song song 4,7 là cộng lại nhau thì thành là 9,4. Còn nếu mà các bạn mắc nối tiếp thì 4,7 chia đôi ra thì chúng ta chỉ còn khoảng tầm 2,3 mm thôi. Rồi. Đây là hai tụ lọc nguồn đầu ra. Một con đây, một con đây. Như vậy con này là sẽ có nguồn 5V này. Trên mạch in người ta ghi sẵn nguồn 5V, nguồn 12V. Đó, nguồn 5V này các bạn thấy là ở đây. Quay đây là lọc ở đây. Chân này là chân trung. Vậy là nguồn 5V đây. Nguồn 12V đây. Như vậy là tụ này là nguồn gì? 5V, tụ này nguồn 12V. Chúng ta tiếp tục cắm điện vào xem là nó đã có gì. Đã có nguồn nuôi chưa? Đầu tiên chúng ta sẽ đo thang đo 50V để đo cái điện áp 12V này trước. Rồi các bạn chú ý quan sát đồng hồ, theo dõi đồng hồ. Mình sẽ cắm điện vào. Không có gì. Chúng ta đo thang điện áp 50V không có gì. Rồi. Sửa nguồn các bạn lưu ý một lần nữa, mình nhắc lại rất nhiều lần là trước khi chúng ta sửa nguồn các bạn nên chỉ cắm nháy cái thôi nhé. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ đo điện áp 300V trên hai cái tụ lọc nguồn này. Các bạn lưu ý là đối với cái loại tụ mà người ta mắc song song hai con này thì chúng ta phải đo gì trên cả hai con nhé. Còn nếu mà người ta dùng một con thì chúng ta chỉ đo một lần đo thôi. Rồi. Có điện áp này. Rồi các bạn để ý này, mình đo có điện áp luôn. Rồi. Các bạn nhìn đồng hồ này, mình cắm nháy cái này. Có 300V nhưng mà điện áp gì? Đang giảm rất là từ từ. Các bạn thấy gì? Xuống vô cùng chậm. Rồi chúng ta sẽ đo chân tụ thứ hai. Ố. Rồi các bạn để ý này. Mình đo chân tụ này gì? Mình vẫn đang cầm phích cắm đây. Mình đo chân tụ gì? Đây mình vẫn đang cầm phích. Các bạn để ý này, mình đo này. Mình đo chân tụ phía trên này vẫn đang gì? Vẫn đang còn điện này. Mà chân tụ phía dưới này không có gì. Không có gì các bạn nhé. Rồi mình sẽ cắm nháy điện thử này xem nào. Không có gì các bạn ạ. Rồi. Tụ trên vẫn còn luôn. Các bạn thấy là gì? Mình đo con tụ này có 300V, tụ này không có 300V. Mà mình cắm nháy lại thì tụ này vẫn có 300V mà cụ này lại vẫn còn lại không có một chút điện áp nào cả. Trước tiên là chúng ta phải xả cái điện áp ở cái chân tụ trên đi đã. Bình thường dùng bóng đèn xả điện thì nó sẽ chỉ lóe sáng một cái thôi, nó không gây nổ các bạn nhé. Rồi, chúng ta xả điện đi. Ta sẽ đo lại xem nó còn điện áp không. Rồi ok, cả tụ trên tụ dưới đều không đo. Các bạn để ý này, đối với cái loại mạch điện mà người ta hay dùng cái tụ gì? Dùng hai con tụ mà mắc song song nhau để tăng chỉ số như này thì con tụ phía trên này mình vừa đo có điện, con tụ dưới này đâu không có điện. Vậy chứng tỏ là gì? Chứng tỏ là cái gì? Cái cuộn dây L mắc nối tiếp
giữa hai cái con tụ này bị hư hỏng. Thì đối với cái loại tụ mà mắc hai cái con mà song song nhau như này á, thì người ta sẽ mắc gì? Một chân song song thẳng với nhau luôn. Còn một chân người ta mắc gì? Mắc thông qua một cái gì? Thông qua một cái cuộn dây L. Đây, mình sẽ đo cho các bạn xem. Cuộn dây L này gì? Đã bị đứt. Đấy, cuộn dây L này đã bị đứt. Không lên gì. Rồi, mình sẽ quay gần cho các bạn xem cái linh kiện đó. Các bạn để ý là gì? Giữa con tụ thứ nhất và con tụ thứ hai thì người ta mắc song song nhau, thì một chân người ta mắc thẳng nhau luôn, còn một chân gì? Người ta mắc với nhau thông qua gì? Thông qua một cái linh kiện ghi là L. Ở đây người ta ghi là L101 này. Đấy, nhìn nó rất là giống con chở, có mã vạch. Người ta tính bằng gì? Milli Henry. Đơn vị của cuộn dây bao giờ tính là gì? Milli Henry. Đó. Thế thì nhìn nó rất là giống con chở. Có nhiều một số bạn không biết thì chúng ta tưởng rằng đây là con chở. Thực ra nó là gì? Nó là một cái cuộn dây các bạn nhé, một cái cuộn dây. Đấy, người ta làm giống con chở để vì người ta làm giống con điện trở để người ta hàn lên cái mạch điện này nó một cách là dễ dàng, theo giống như vị trí các con chở đó. Thế thì con này hiện tại thì nó đứt rồi. Đấy, khi mà các bạn sửa chữa các bạn chú ý để ý linh kiện, sự va chạm về linh kiện. Đấy các bạn nhìn này, mình chập kim này, đồng hồ lên, mình đo gì? Hai chân nó gì? Không lên. Đó. Thế thì khi mà cái linh kiện này nó bị xảy ra hư hỏng đứt thì các bạn nên kiểm tra sơ qua IC nguồn xem có gặp vấn đề gì hay không nhá. Ở đây mạch này sử dụng IC nguồn LNK364 giống như ở trong Electrolux đây. Thế thì chúng ta sẽ đo. Các bạn đo và đảo chiều quay đo ngay trên cái con tụ lọc nguồn thứ hai này. Đấy, chúng ta đo và đảo chiều quay đo trên ngay con tụ này thì chúng ta kiểm tra xem IC nguồn. Đấy. Đo và đảo chiều quay đo các bạn nhá. Một chiều lên này, một chiều không lên này, một chiều lên này, một chiều không lên này. Rồi chúng ta cũng có thể là gì? Đo trực tiếp tại chân IC luôn, đo và đảo chiều quay đo cái cặp chân mà nó làm việc với gì? Với cuộn sơ cấp của biến áp nguồn ấy. Thì các bạn thấy ở đây là gì? Nguồn 300V này đi vào chân này. Ở đây người ta vẽ chữ in, các bạn nhìn chữ in này. Nguồn 300V đi vào chân này, ra chân này, về chân đứng một mình của IC. Và hai chân đứng cạnh nhau này thì là chân này đã được nối ở gì? Chân nguồn của IC của tụ lọc nguồn luôn. Chính vì thế chúng ta có hai cách đo. Một là chúng ta sẽ đo và đảo chiều quay đo tại chân của tụ lọc nguồn này. Hai là chúng ta sẽ đo và đảo chiều quay đo cặp chân này với cái chân đứng một mình này của IC. Đấy, cái chân đứng một mình này là bao giờ là thường là cái chân là chạy từ biến áp xung về, tức là nguồn của tụ điện này, nguồn dương hoặc nguồn âm của tụ điện này chạy vòng qua cái cuộn dây sơ cấp rồi về chân đứng một mình này của IC. Chúng ta sẽ đo và đảo chiều quay đo ở gì? Ở cái cặp chân này của IC. Đây mình đo cho các bạn xem, các bạn chú ý đồng hồ rồi. Kim không lên này. Đấy. Kim lên này. Kim không lên này. Đấy các bạn thấy chưa? Kim lên. Kim không lên này. Đo và đảo chiều quay đo ở đây cũng giống như việc các bạn đo ở đây. Chúng ta sẽ đo và đảo chiều quay đo ở tụ lọc nguồn. Đấy, nó cũng một chiều lên, một chiều kim không lên. Đấy. Một chiều lên này, một chiều kim không lên này. Rồi, khi mà xảy ra đứt cái con linh kiện L giữa hai con tụ này với nhau thì các bạn chỉ cần kiểm tra sơ qua xem IC nguồn có hư hỏng không. Trường hợp IC nguồn hư hỏng thì là gì? Nguyên nhân là do IC nguồn hư hỏng thì nó sẽ bị nổ đứt cái con này. Đấy, bởi vì mạch này nó không thiết kế cái cầu chì bảo vệ ngay đây mà người ta sẽ thiết kế một con trở hạn dòng tương đương với một cái cầu chì bảo vệ ở đây. Đấy, con trở này có điện trở rất là nhỏ thôi, khoảng tầm vài 30 ohm thôi, 51 ohm quay đầu lại. Đấy, dưới 51 ohm người ta thường làm nhỏ. Đó, thì khi mà nó xảy ra đứt như vậy thì các bạn chỉ cần kiểm tra xem là gì? IC nguồn có chạm chập hay không bằng cách là chúng ta có thể đo ngay vào cái gì? Đo và đảo chiều quay đo ngay ở gì? Ở chân tụ lọc nguồn. Và đo trong mạch thì các bạn có thể đo thang nhân 1 thôi, cũng không cần phải đo nhiều. Vì thang nhân 1 mà kim lên hai chiều thì chắc chắn là bị chạm chập luôn các bạn nhé. Thế còn
Các bạn lưu ý một cái điều nữa mình nhắc là khi mà mạch nguồn nó không làm việc á, ở bất kỳ một cái mạch điện nào khi mà mạch nguồn không làm việc mà các bạn vừa cắm thử điện thì các bạn bắt buộc phải đo xem là gì, tụ lọc nguồn này còn tích trữ điện không để chúng ta xả điện đi, để tránh hư hỏng cũng như là gây ra tiếng nổ khi mà chúng ta đo vào hỏng đồng hồ, hoặc cũng như là chúng ta bị chạm đâu đó nó sẽ gây ra nổ nhá. Chúng ta phải xả điện đi trước khi chúng ta sửa chữa. Rồi sau khi mình đã kiểm tra là IC nguồn thì không bị chạm chập rồi, chúng ta đã kiểm tra IC nguồn không chạm chập thì chúng ta cứ yên tâm mà chúng ta sẽ nối cái con, chúng ta có thay thì tốt, mà không có thì chúng ta cũng có thể là nối tắt lại. Ở đây thì mình sẽ nhấc ra ngoài, mình nhấc ra ngoài để cho các bạn mình sẽ nhấc ra ngoài đo cho các bạn xem một chút, rồi sau đó thì mình sẽ hàn tắt nó nhá. Mình nhấc ra ngoài để đo các bạn xem là nó đã bị chết như nào. Trong một số trường hợp thì do nó bị sốc điện đột ngột thì nó bị hư hỏng, cho nên là cũng không có vấn đề gì mà các bạn phải lo lắng cả, chỉ cần chúng ta biết kiểm tra. Trong một số trường hợp thì do bị sốc điện thì nó hư hỏng bất thình lình thì nó dẫn đến là nó bị hư hỏng, chỉ cần chúng ta kiểm tra các cái linh kiện mà sử dụng nguồn phía sau nó mà không bị chạm chập thì các bạn cứ yên tâm, chúng ta có thể thay thế con khác và nối tắt, hoặc là nối tắt cái linh kiện như này mà không gây ảnh hưởng gì. Đó, còn trường hợp mà nó bị chết, trong cái trường hợp mà nó bị chạm chập phía sau này thì buộc nó phải nổ, thì bắt buộc là chúng ta khi chúng ta kiểm tra chúng ta phải phát hiện ra được. Chính vì thế mà chúng ta cái sửa chữa ở đây là chúng ta không phải là chúng ta học theo kiểu là khi mà hỏng như vậy chúng ta sẽ thay con gì và làm con gì, mà chúng ta cần phải học một cái phương pháp đặc. Khi nó xảy ra hư hỏng như vậy thì chúng ta cần kiểm tra những cái gì là quan trọng, những linh kiện gì chúng ta cần phải kiểm tra. Thì ở đây thì chúng ta trong cái mạch nguồn này thì quan trọng nhất là IC nguồn. Mà khi xảy ra chạm chập như vậy thì chúng ta khi xảy ra đứt con linh kiện nối giữa hai tụ mắc song song với nhau này thì chúng ta chỉ cần kiểm tra IC nguồn thôi. Còn nếu mà khi mà xảy ra chết con trở hạn dòng giống như cái cầu chì đầu vào ấy, thì các bạn phải kiểm tra thêm cả cái cầu nắn diode của nó nữa nhé. Còn nếu mà trong trường hợp nào này thì một số bạn này chúng ta kiểm tra cả cầu nắn lẫn IC nguồn thì càng tốt, cũng chẳng sao, thà rằng kiểm tra thừa còn hơn là bỏ sót các bạn nhé. Đấy, theo kinh nghiệm của mình thì là mình sẽ chia sẻ cho các bạn là như vậy. Đứt cái linh kiện giữa hai tụ này chúng ta chỉ cần kiểm tra xem IC nguồn có hư hỏng hay không thôi. Còn nếu mà đứt con trở hạn dòng ngay chỗ cái dây điện hàn vào này, ngay chỗ đầu nguồn tương đương giống như cầu chì ấy, thì chúng ta phải kiểm tra cả cầu nắn các bạn nhé. Cầu nắn và tụ điện xem nó có bị chạm chập không, bằng cách là chúng ta cứ đo và đảo chiều quay đo thôi. Con nào lên hai chiều thì ở thang X1 này, con nào mà lên hai chiều thì là chập thôi, là chạm chập thôi. Rồi, còn trong trường hợp này thì mình sẽ nhấc con linh kiện này ra và mình sẽ đo cho các bạn ở bên ngoài cho các bạn xem. Đây, đồng hồ mình này. Nhìn nó giống con trở nhưng thực ra nó chỉ là cái cuộn dây thôi các bạn nhé. Nếu nó sống là chúng ta đo là gì? Nó phải thông mạch, kim phải lên. Vì cái điện trở con này nó vô cùng nhỏ luôn, nó như một cái dây dẫn. Đấy các bạn thấy chưa? Mình đo này. Mình đo thang X1 nó cũng chẳng lên, mà đo thang 10k thì lại càng không lên luôn. Như vậy là nó bị gì? Nó bị đứt thẳng cẳng rồi các bạn ạ. Rồi, mình sẽ hàn tắt cái vị trí này bằng một sợi dây điện luôn. Các bạn lấy một sợi dây đồng, các bạn hàn trực tiếp luôn. Rồi ok. Sau khi mình hàn tắt luôn nhà này luôn, chúng ta sẽ tiến hành đo điện áp ra và cắm thử phích cắm điện xem nó đã có nguồn chưa. Ta sẽ cắm nháy thôi các bạn nhé. Rồi, các bạn thấy này, có nguồn luôn. Rồi, các bạn thấy chưa? Mình cắm nháy phích cái đã có nguồn luôn này. Khi cắm nháy mà nó có nguồn hoạt động ok thì các bạn có thể cắm trực tiếp luôn. Đó, các bạn thấy là gì? Màn hình LED đã sáng lên.
Đây nha, các bạn để ý là màn hình LED đã sáng lên luôn này. Đấy. Đấy, mình rút điện cho các bạn xem nha. Đó, cái màn hình LED đã sáng lên luôn. Ok. Như vậy là nguồn 12V đã có các bạn này. Nguồn 12V đã có rồi nha. Bo mạch đã chạy lên được thì chính tỏ là gì? Nguồn đã ok. Chúng ta cứ đo sơ qua thôi. Đây. Đây, mình sẽ đo cho các bạn xem. Nguồn 12V này. Đó, các bạn thấy chưa? Nguồn 12V nó có này. Nguồn 5V này. Nguồn 5V chúng ta đo ở đây. Mạch điện nó có lớp keo nên chúng ta phải dùng que đồng hồ nhọn, chúng ta đo sẽ dễ dàng hơn. Đấy, các bạn thấy chưa? Có đủ 5V, 12V mà màn hình LED đã chạy. Đó. Mình rút điện ra này. Thấy chưa? Cắm điện vào này. Đó. Ok. Rồi, như vậy là cái mạch điện chỉ là bị hư hỏng như vậy thôi. Mình chia sẻ cho các bạn để các bạn tham khảo. Tại vì tất cả những cái mạch nguồn mà mình thấy là của tổ LV sóng này, rồi các loại quạt điều khiển này, rồi thì là những cái gì, một số mạch nguồn của một số thiết bị thì đôi khi nó bị gặp một cái trục trặc do bị phích điện lỏng hoặc là sự cố sốc điện gì đó, nó dẫn đến là đứt cái linh kiện gì mắc nối tiếp giữa hai an tụ lọc nguồn chính, dẫn đến là bị mất nguồn. Và đây mình chia sẻ cho các bạn là chúng ta sẽ kiểm tra như thế nào, và chúng ta có thể là thay thế, kiếm một con linh kiện khác thay thế, hoặc là chúng ta sẽ chúng ta sẽ hàn tắt. Chúng ta sẽ có nhiều phương pháp để thay thế. Một là chúng ta kiếm một con như này, chúng ta hàn vào đây. Hai là các bạn lấy một con chợ có điện trở khá là nhỏ, khoảng tầm ví dụ như là 1 ohm, 10 ohm. Các bạn 1 ohm hoặc 10 ohm hoặc là 4,7 ohm, 5,1 ohm, các bạn hàn thay thế con linh kiện đó cũng vẫn được các bạn nhé. Hoặc trong trường hợp bạn nào chẳng có, chúng ta hàn tắt bằng một sợi dây đồng như này cũng vẫn được các bạn nhé. Rồi, sau đây mình sẽ lắp mạch điện vào trong cái trả lại lò, và mình sẽ kiểm tra xem là nó có nóng hay không, và đồng thời mình cũng sẽ hướng dẫn các bạn chúng ta kiểm tra một số cái linh kiện cơ bản của lò vi sóng. Khi mà nó xảy ra hư hỏng thì chúng ta sẽ kiểm tra như thế nào nếu như nó không nóng được. Mình đã lắp trả lại cái mạch điện vào trong cái lò như này rồi. Thì sau khi lắp trả lại thì mình sẽ tiến hành chạy thử xem là nó có đã làm nóng được chưa các bạn nhé. Để thử một cái lò vi sóng có làm nóng hay không thì các bạn cứ sử dụng một cái cốc nước thông thường. Các bạn không sử dụng vật đựng bằng kim loại, bằng thủy tinh, sành, sứ, nhựa đều được các bạn nhé. Chúng ta sẽ thử một cốc nước thông thường. Đây là cách mà chúng ta thử cái làm nóng lò vi sóng nhanh nhất và đơn giản nhất, không cần phải sử dụng đồ gì cả. Rồi, đây mình sẽ cắm điện vào. Rồi, ok các bạn này. Bây giờ chúng ta mở ra là các bạn thấy là cái đèn chiếu sáng nó đã sáng. Đây các bạn để ý này, lúc trước chúng ta cắm vào là không có đèn chiếu sáng, và màn hình là không hiện số. Rồi thì chúng ta đã sửa xong cái mạch điện và nó cắm điện vào, nó đã có màn hình số. Bây giờ chúng ta sẽ dùng chức năng là vi sóng này. Chúng ta sẽ dùng là 1 phút đi, 1 phút thôi. Ra bấm nút khởi động. Rồi. Thực ra đối với một cái lượng nước như vậy thì chúng ta chỉ cần thử tầm 10 giây thôi là chúng ta đã biết là nó có làm nóng được hay không. Thì chúng ta bấm 1 phút cũng không sao. Chúng ta sẽ chờ đồng hồ chạy khoảng tầm 10 đến 20 giây thì chúng ta sẽ kiểm tra xem nước có nóng hay không. Rồi chúng ta sẽ kéo ra. Chúng ta sẽ kiểm tra. Cốc nước mới ấm ấm thôi các bạn nhé. Rồi chúng ta sẽ chạy thử hết cả 1 phút luôn.
Rồi chúng ta sẽ kiểm tra. Đấy các bạn thấy là nước nóng này, bay hơi lên này, các bạn thấy chưa? Các bạn nhìn thấy chưa? Đấy, như vậy là cốc nước lạnh chúng ta vừa chạy thử và nó đã gì? Nóng bay hơi như này, như vậy là ok các bạn nhé. Như vậy là lò đã sửa ok, chạy ok rồi đấy. Rồi, và bây giờ thì cái lò mình đã sửa mạch xong rồi. Và mình xin kết thúc video hướng dẫn ở đây. Nếu bạn nào thấy video của mình hay và hữu ích thì hãy ủng hộ mình bằng cách là like video, cũng như là bạn nào mà mới lướt qua xem lần đầu mà chưa phải là thành viên của kênh thì hãy ủng hộ mình bằng cách là đăng ký là thành viên của kênh và bật biểu tượng rung chuông để nhận được những chia sẻ mới nhất từ kênh của mình. Một lần nữa mình cảm ơn tất cả các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi video của mình. Và mình xin kết thúc video ở đây. Hẹn gặp lại các bạn ở trong các video chia sẻ tiếp theo của mình. Thân ái chào các bạn.